Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về bệnh máu nhiễm mỡ, gan nhiễm mỡ. Có bạn nói với mình là em chỉ bị máu nhiễm mỡ chứ không có bị gan nhiễm mỡ. Rồi có bạn lại nói là em chỉ bị gan nhiễm mỡ chứ không có bị máu nhiễm mỡ. Thì các bạn hãy tin đi, máu nhiễm mỡ hay gan nhiễm mỡ tuy hai nhưng trước sau cũng sẽ thành một. Chúng ta biết gan nó có vai trò quan trọng đối với cơ thể. Nó giữ cái chức năng bài tiết, thải độc. Nó là nơi lưu trữ những cái chất quan trọng như vitamin, khoáng chất. Nó sản xuất ra mật, tổng hợp nên hormone, và nó có cái chức năng chuyển hóa rất là quan trọng, chuyển hóa protein, chuyển hóa hydrate carbon. Đó là chuyển hóa glucose dư thừa trong máu thành glycogen dự trữ ở gan, giúp cho cân bằng cái lượng đường huyết trong máu. Nó cũng có chức năng chuyển hóa lipid, và đó là cái vấn đề mà chúng ta cần quan tâm ngày hôm nay. Thì khi mà xét nghiệm mỡ máu thì chúng ta quan tâm đến hai chỉ số, đó là cholesterol và triglycerid. Chúng ta vẫn còn đôi khi chúng ta chưa hiểu đúng về cholesterol. Cholesterol thật ra nó là một chất cần cho cơ thể, nó cần thiết cho não, cho cái quá trình hình thành cái màng tế bào não, tế bào thần kinh. Nó sản xuất mật, tổng hợp nên hormone quan trọng cho cơ thể. Khoảng 20% lượng cholesterol được đưa vào cơ thể từ thức ăn, 80% còn lại là do gan sản xuất. Thì cái lượng chất béo mà chúng ta đưa vào cơ thể nó sẽ được hấp thu ở dạng những cái phân tử nhỏ hơn, đó là cái axit béo hoặc là những cái hạt mỡ được nhũ tương hóa. Và một phần nó sẽ được đi tới ruột non và nó tái tạo trở lại thành lipid. Một phần nó được chuyển vào gan và nơi đó nó sẽ tổng hợp nên cholesterol và một số những cái chức năng khác của gan. Và một ngày đẹp trời nào đó, nếu mà chúng ta đưa một cái lượng chất béo khá nhiều vào cơ thể, sau khi mà gan đã tổng hợp nên cholesterol thì cái lượng chất béo dư thừa nó sẽ được chuyển thành triglycerid. Và khi đó nếu mà gan nó còn hoạt động tốt, nó sẽ sản xuất ra cái apoprotein để nó kết hợp với cái triglycerid dư thừa, nó thành cái lipoprotein, và nó kết hợp với cái cholesterol để nó thành một cái gọi là cholesterol xấu, và nó đưa vào máu. Lập luận như vậy để chúng ta thấy rằng cái lượng mỡ máu nó có thể tăng cao, bởi vì cái lượng cholesterol toàn phần tăng, triglycerid tăng và cái lượng cholesterol xấu cũng tăng, nhưng gan vẫn hoạt động bình thường. Tuy nhiên nếu mà chúng ta vẫn cứ tiếp tục ngày ngày đưa vào một cái lượng chất béo rất là nhiều, cái lượng lipid nó tích tụ trong máu càng tăng lên và nó đưa đến gan quá nhiều, thì khi đó cái lượng cholesterol, triglycerid nó quá cao, nó vượt quá cái khả năng chuyển hóa của gan. Và gan thậm chí nó cũng không sản xuất đủ cái apoprotein để mà nó có thể chuyển hóa cái triglycerid để đưa ra ngoài. Thì khi đó nó phải buộc lòng phải tích tụ ngay tại gan, và khi đó gan nhiễm mỡ. Đó là cái con đường hình thành nên cái căn bệnh máu nhiễm mỡ, gan nhiễm mỡ. Thế thì nó sẽ có những cái tác hại gì đây? Mình muốn giải trình để khi mà mình đưa ra những cái giải pháp của diện trận chúng ta sẽ không quá khó hiểu. Giai đoạn đầu thì cái lượng mỡ nó đóng ngay thành động mạch, nó sẽ làm thu hẹp cái thành động mạch, và vì vậy mà cái lượng máu đưa đến tim, đến não cũng như là đến những cái cơ quan khác nó bị giảm, và thậm chí nó có thể vỡ thành những cái cục máu đông gây nguy hiểm cho cơ thể. Về lâu dài nó sẽ gây đau tim, sẽ gây suy tim, rồi thậm chí những cái cục máu đông đó nó có thể làm tắc nghẽn cái đường lưu thông lên não, và nó gây ra những cái cơn đột quỵ, rồi nó cũng gây ra tiểu đường, gây ra huyết áp cao. Và khi mà bị gan nhiễm mỡ như vậy, chức năng gan nó suy giảm
thì nó sẽ không thực hiện tốt cái chức năng bài tiết thải trừ của nó, và gan rất dễ bị dẫn đến cái tình trạng bị viêm. Rồi khi mà cái tế bào gan á, nó bị đóng mỡ như vậy á, thì nó hoạt động nó sẽ bị quá tải đi, và nó dễ dẫn đến xơ gan, rồi dẫn đến ung thư gan. Tây y thì đã cho rằng khi mà gan nhiễm mỡ đến cái giai đoạn thứ 3, có nghĩa là cái lượng mỡ nó chiếm khoảng 20 cho đến 30% cái trọng lượng gan, thì hầu như là đã khó trị, và những cái giải pháp chỉ là để phòng ngừa những cái biến chứng thôi. Mình có những người bạn ở Việt Nam cũng như là ở nước ngoài, hầu hết là các bạn bây giờ rất là thích dùng những cái thức ăn nhanh như là hamburger, khoai tây chiên, gà rán, rồi beef steak hoặc là pizza gì đó. Và đó là những cái món ăn khoái khẩu của chúng ta hiện nay, nhất là trong cái thời buổi mà chúng ta phải chạy đua với thời gian, thì đó là những cái giải pháp tốt nhất trong cái vấn đề ăn uống của chúng ta. Và chính vì vậy mà hầu hết ngày nay rất nhiều người bị cái chứng bệnh máu nhiễm mỡ, gan nhiễm mỡ. Mình có những người bạn mà mỗi ngày đó vừa chích thuốc tiểu đường, vừa uống thuốc mỡ máu, vừa uống thuốc hạ huyết áp, rồi thuốc thấp khớp. Các bạn hầu như có đầy đủ hết những cái căn bệnh thời đại ngày nay, và các bạn đã trở nên bi quan. Các bạn dường như là muốn buông xuôi, và với cái suy nghĩ là thôi thì mình cứ ăn uống thỏa mãn mọi điều để trước khi tình hình không còn có thể cứu vãn được nữa. Và các bạn như vậy là các bạn đã đối xử bất công với cơ thể mình, đã không công bằng với cơ thể mình, trong khi cơ thể mình hàng ngày hàng giờ nó đều cố gắng bảo vệ mình, nó đều cố gắng để chữa lành cho cơ thể của mình. Mình xin lỗi vì mình đã nói quá dài dòng về cái vấn đề này. Mình chỉ muốn là chúng ta dành một chút suy gẫm lại để chúng ta có thể có suy nghĩ đúng hơn về cái cách đối xử với cơ thể của mình. Chúng ta trân quý hơn. Diện chẩn có thể giúp gì cho chúng ta đây? Bao giờ cũng vậy. 12 động tác xoa mặt vào buổi sáng. Và hôm nay mình đặc biệt nhấn mạnh đến cái giảng thuật quay cổ tay. Thường á, nếu mà mỗi ngày chúng ta dành khoảng 10-15 phút để tập thể dục, hít đất hoặc yoga hoặc chạy bộ gì đó thì nó quá tốt rồi. Nhưng mà thường là chúng ta không thích vận động, không thích thể dục, chúng ta không quan tâm đến thể dục, và dường như chúng ta không có thời gian dành cho thể dục. Vì vậy mà cái bài quay cổ tay này nó là một cái bài thể dục đơn giản nhất hành tinh. Mỗi ngày các bạn chỉ cần dành khoảng 5 cho đến 10 phút thực hiện. Khi chúng ta nắm tay lại, cái bàn tay nó đồng ứng với cái đầu, chúng ta quay, chúng ta thấy toàn bộ cơ thể nó đang vận động như thế này. Chúng ta quay cả hai tay là chúng ta tạo ra một cái sự cân bằng âm dương. Mỗi cái động tác quay cổ tay của chúng ta như vậy, nó giúp điều hòa huyết áp, điều hòa tim mạch, nó giúp chúng ta đốt cháy bao nhiêu là cái lượng mỡ thừa. Và nó còn nhiều cái điều kỳ diệu khác nữa, mà chúng ta chỉ cần dành khoảng 5 phút vào buổi sáng. Chúng ta làm, và thậm chí đi đứng nằm ngồi gì chúng ta cũng có thể thực hiện được. Nếu mà các bạn bị béo phì thì các bạn nên làm một lần như vậy 500 cái. Nói là 500 cái chứ thực ra quay chỉ 5 phút thôi.
Một ngày làm 2-3 lần như vậy các bạn sẽ thấy hiệu quả bất ngờ. Đó là cái cách giúp chúng ta đốt mỡ máu rất nhanh. Đó là những công việc chúng ta cần làm hàng ngày. Trước khi chữa bệnh bao giờ chúng ta cũng nên làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Cả 3 cái giảng thuật này mình đều đã có những cái video đưa lên, thành ra hôm nay mình sẽ không nói qua nữa để chúng ta không mất thời gian. Chúng ta cũng cần làm trục thấp. Mình cũng đã có chia sẻ về cái trục thấp này ở cái video về giảm cân. Chúng ta kéo xuống, dùng cào như vậy chúng ta kéo xuống để trục thấp những cái ứ trệ trong cơ thể đó. Chúng ta kéo mỗi đường như vậy khoảng mỗi vùng như vậy khoảng 2 đến 30 đường tùy theo cơ thể. Chúng ta kéo tất cả những cái ứ trệ xuống, tống ra ngoài. Và sau đó chúng ta sẽ tiến hành những cái giải pháp trên khuôn mặt của chúng ta. Với trường hợp mà chúng ta bị nhẹ thì chúng ta tác động đơn giản thôi. Mình giới thiệu với các bạn về gan. Đây là gan. Chúng ta có một cái vùng phản chiếu cơ quan nội tạng ở vùng miệng. Đây là gan. Và ở trên trán cũng một vùng phản chiếu thứ hai. Đây là gan, màu xanh lá cây. Và mình cũng giới thiệu với các bạn về cái tam giác gan. Huyệt 50, 41 và 233 nằm ở bên phải. Trường hợp mà chúng ta bị nhẹ ở giai đoạn 1 thì chúng ta chỉ cần tác động đơn giản là tô màu vùng tam giác gan. Đây là kỹ thuật được thầy Bùi Minh Tâm, con của thầy Bùi Quốc Châu đưa ra. Tiêu chí là nhanh, nhẹ, điều khít và không nhấc tay lên. Chúng ta thực hiện lần đầu 30 tiếng đếm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chúng ta đếm đến 30. Cố gắng tô đều, không để kẻ sọc. Lần thứ nhất, chúng ta ngưng 5-10 giây, chúng ta tô lần thứ hai. Rồi ngưng 5-10 giây, chúng ta tô lần thứ ba, gọi là 3 lần cách khoảng. Chỉ thế thôi. Một ngày chúng ta có thể làm 2 lần. Trước đây á, khi mà chưa có cái kỹ thuật này á, thì các bạn vẫn thường dùng cái cây cào này. Chúng ta cào vùng tam giác gan, cào xuống, và chúng ta cũng cào ở bên vùng bên lách nè, chúng ta cào xuống. Nó cũng giúp tống được cái lượng mỡ ra. Nhưng với cái kỹ thuật tô màu này thì nó hiệu quả hơn nhiều. Đối với trường hợp mà giai đoạn 2, giai đoạn 3, tức là nặng hơn, thì chúng ta nên thực hiện bổ huyệt. Bởi vì cơ thể của chúng ta lúc đó đã tích tụ lượng mỡ, lượng máu, nó bị tích tụ, nó gây ra những cái ứ trệ, ách tắc ở trong gan cũng như là trong cơ thể. Chúng ta bấm tan máu bầm để giúp cho nó tiêu tan đi. Khi mình nói cộng có nghĩa là huyệt nằm ở bên phải. Bộ huyệt nó gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 156 cộng, chân mũi kéo xuống và nằm ở mé ngoài vòng cong ụ cầm, 156 cộng. Thứ hai là huyệt 7 cộng, ngay cái giữa lỗ mũi kéo xuống ngang với nhân trung. Thứ ba là huyệt 50, chân mũi kéo ra giữa tròng đen con mắt kéo xuống, đó là huyệt gan mình vừa giới thiệu. Kế đến là huyệt 3 cộng, nó nằm trên huyệt 50 và ngay cái hốc mũi kéo xuống, kéo ra, 3 cộng. Kế đến là huyệt 61 cộng, ngay hốc mũi. Kế đến là huyệt 290 cộng, từ ngay huyệt 61 kéo lên, nằm ngang với cái huyệt số 1. Kế đến là huyệt 16 cộng, nó nằm ở chân vành tai mé trên. Cuối cùng là huyệt 37 kéo ra giữa tròng đen con mắt kéo xuống, huyệt 37. Sau đó chúng ta sẽ bấm bộ vị gan, gồm các huyệt, đó là tam giác gan mình vừa giới thiệu khi nãy, 50, 41 và 233.
Kế đến là huyệt 37 mình cũng vừa giới thiệu. Và sau cùng là huyệt 58. Ngay cái huyệt 61 này, tức là ngay hốc mũi, chúng ta kéo ra khoảng nửa phân. Ngay cánh mũi này kéo lên, bên trái rồi bên phải. Chúng ta có thể bấm huyệt 3 lần cách khoảng. Sau khi bấm huyệt á, thì chúng ta sẽ lăn hơ. Nếu chúng ta có cây lăn, chúng ta sẽ lăn, và khi mà chúng ta cảm thấy cơ thể của chúng ta nó mát thì chúng ta dùng đầu dương. Nếu cảm thấy là cơ thể của chúng ta nó đang nóng, chúng ta dùng đầu âm. Có thể dùng bằng cái lăn đồng vẫn được, thay cho cái lăn đinh này cũng là âm. Chúng ta lăn vào những vùng huyệt vừa bấm. Và nếu chúng ta không có cây lăn, chúng ta cũng có thể dùng cao salon pass để dán lên. Chúng ta cắt miếng khoảng cạnh 3 cho đến 4 mm. Chúng ta dán vào vùng vừa ấn. Chúng ta có thể lưu cao 2 cho đến 3 giờ đồng hồ. Và sau khi lưu cao, chúng ta gỡ ra thì chúng ta nên hạn chế tiếp xúc với nước, ít nhất cũng khoảng nửa tiếng hay cho đến 1 tiếng đồng hồ. Và nếu không có cả cao salon pass, chúng ta có thể dùng cái que giò này chấm vào dầu cù là khi mà chúng ta dây ấn. Và các bạn nhớ là chúng ta thực hiện khoảng 5 cho đến 7 ngày, rồi chúng ta ngưng để chúng ta kiểm tra lại xem cái lượng mỡ nó như thế nào rồi. Chứ chúng ta không cứ bấm dài ngày. Nó cũng giống như là chúng ta dùng thuốc mà dùng hoài nó sẽ lờn thuốc vậy. Chúng ta ngưng, rồi chúng ta sẽ thực hiện tiếp sau. Sau đó chúng ta sẽ tác động vào vùng gan, bàn tay và gan bàn chân. Đến đây thì chúng ta phải một lần nữa dành cái lời ngưỡng mộ cho tổ tiên của chúng ta. Vì sao mà lại dùng cái từ gan để chỉ cho cái lòng bàn tay, lòng bàn chân? Chúng ta lấy cái gan này để trị cái gan này. Chúng ta dây, ấn, vuốt và chúng ta chà. Khi mà chúng ta chà cái bàn tay cho nó nóng lên là chúng ta đã đốt cháy được một cái lượng mỡ rất là cao. Chúng ta cũng vuốt kẽ ngón tay, rồi chúng ta cũng vuốt ấn dây vùng gan bàn chân. Chúng ta cũng vuốt kẽ ngón chân. Không chỉ riêng với cái bệnh gan nhiễm mỡ này, mà mỗi ngày nếu chúng ta chịu khó vuốt bàn tay, xoa bàn tay bàn chân, vuốt những kẽ ngón tay ngón chân là chúng ta phòng ngừa rất là nhiều bệnh. Bao nhiêu đó mình thấy cũng tương đối đủ cho chúng ta rồi. Mặc dù là trong cơ thể của chúng ta còn rất nhiều cái vùng đồng ứng với gan mà chúng ta có thể áp dụng. Ví dụ như nếu ngón tay là một cơ thể, đây là vùng họng, thì tất nhiên ở đây nó có thể là tương ứng với vùng gan. Chúng ta dùng que giò chúng ta ấn vào, nếu chúng ta thấy điểm đau, chúng ta tác động, nó cũng có hiệu quả. Hoặc là đây, nếu đây là cổ họng thì ở dưới này vùng gan, chúng ta tìm điểm đau. Về cái cách sinh hoạt ăn uống thì mình không thể nói với các bạn rằng các bạn hãy thay đổi toàn bộ cái cách ăn của các bạn đi. Mình chỉ hy vọng là các bạn tiết chế là một tí, điều chỉnh là một tí. Thay vì chúng ta, thí dụ nha, chúng ta dùng một miếng beef steak nửa ký, chúng ta hãy giảm xuống đi 300 gram, 200 gram. Và thay vì chúng ta ăn với cái lượng khoai tây chiên chẳng hạn, thì chúng ta có thể dùng với một cái đĩa rau trộn. Và thậm chí cái đĩa rau trộn đó, thay vì chúng ta dùng cái lượng sốt mayonnaise nó rất là béo ngon, thì chúng ta có thể thay bằng cái lượng chanh,
lượng dầu ô liu chẳng hạn, nó tốt cho sức khỏe hơn. Chúng ta tự điều chỉnh lại, nó vẫn không thay đổi cái khẩu vị, cái lượng dinh dưỡng cho chúng ta là mấy, mà nó tốt cho sức khỏe. Và chúng ta nên giảm lượng bột, lượng đường, nên từ bỏ hẳn cái lượng nước ngọt. Cái đó thì mình khuyên các bạn là nên từ bỏ, bởi vì cái nước ngọt, cái bánh kẹo ngọt nó không có hề tốt cho cơ thể. Nếu được thì chúng ta nên từ bỏ. Và chúng ta tăng cường trái cây lên. Các bạn biết không, một cái vấn đề rất là quan trọng nữa đó là chúng ta nên nhịn ăn gián đoạn. Mình nói cái từ nó có vẻ quy mô như vậy, nhưng thực tế là các bạn chỉ cần ăn sáng trễ hơn một tí. Thay vì ăn vào lúc 7 giờ sáng, các bạn có thể bắt đầu trễ hơn vào lúc 9 giờ, 10 giờ, 11 giờ gì đó. Và thay vì bắt đầu từ một tô phở, một tô bún hay một đĩa cơm tấm, thì các bạn hãy bắt đầu bằng một đĩa trái cây. Các bạn có thể dành cái bữa ăn sáng đó cho buổi trưa, thì nó rất là tốt cho cơ thể. Có phải là không thay đổi gì mấy không? Và các bạn cho dù là mắc một cái bệnh gì đi chăng nữa, mỡ máu hay là đã biến chứng đến tiểu đường, xơ gan hay ung thư gì đó, các bạn hãy yên tâm là cơ thể của chúng ta nó có thể giúp cho chúng ta tự chữa lành, hồi phục được. Mình cứ hy vọng như vậy đi, để mình thấy rằng cái cuộc đời này nó còn tốt đẹp hơn là chúng ta phải bi quan, chúng ta buông xuôi. Hy vọng là những cái chia sẻ của mình nó sẽ đem đến những cái điều tích cực cho các bạn. Mong là các bạn thực hiện thành công. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.